Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ Chồng Son. Các anh tự ti về bản thân thì chắc mình không có cơ hội cho mình đâu. Em là em chủ động em tấn công nhưng mà ổng cũng thả cửa. Bây giờ thì xin mời quý vị chúng ta cùng gặp gỡ với cặp vợ chồng đầu tiên. Wow, nhìn cái đám cưới rất là hoành tráng. Nhìn cặp vợ chồng cũng rất là trẻ trung đúng không thưa quý vị? Chào hai em. Chào chị Hồng Vân, anh Quốc Thuận và quý vị khán giả. Em tên là Huỳnh Chí Thanh, hiện 27 tuổi và đang là kỹ sư chất địa, đang công tác tại thành phố Hồ Chí Minh. Rồi còn em? Dạ, em tên là Lệ Chi, em cũng 27 tuổi, hiện giờ đang làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh. Tại sao em lại gặp cô gái này? Em và bà xã em là học chung trường. Thì lúc đó em quê ở Cà Mau. Thì lúc đó có đợt tư vấn tuyển sinh về trường cũ. Tư vấn tuyển sinh thì em ngồi đó em thấy bạn bà xã em là tập nhảy với nhóm bạn. Đập vào mắt em là sao chồng này cô này sexy quá. Ấn tượng. Và thế là hai đứa trò chuyện khoảng mấy tháng gì đó mà bà xã em thì hẹn gặp, nhưng mà em lúc đó em tự ti về bản thân là em chắc là nhiều người theo đuổi lắm đây thì chắc mình không có cơ hội cho mình đâu. Em tới em thấy ổng đứng chờ mà thấy dáng cao nè, mặc áo sơ mi xinh, mang giày, cái gu em thích nữa, mà cao cao ốm nữa, cái em thấy hợp gu rồi đó. Ai là người chủ động tấn công đối phương? Em là em chủ động em tấn công nhưng mà ổng cũng thả cửa. Thì trước đó em có nói chung là không biết sao như là cố ý hay sao á, để một cái dòng trạng thái trên Facebook là nói là mình chưa hôn ai bao giờ. Cái là em mới hỏi, em vô em xác nhận, em nhắn tin là ủa trước giờ em chưa hôn ai hả? Cái ổng kêu dạ em chưa hôn ai chị ơi. Cái em mới nhắn tin là bữa đó gặp đi rồi chị sẽ cướp nụ hôn đầu của mày. Mạnh mẽ quá à. Và chắc chắn cái lần đầu tiên gặp chạm mặt nhau lúc đó thì em có thực hiện cái lời hứa của em không? Em quất liền chứ. Quất liền luôn. Coi như em bị cưỡng hôn sao? Em tưởng đâu là cứ nói đùa. Xong rồi cái vào nhà sách, hai đứa vào nhà sách, cái bà nhắc lại câu đó một lần nữa. Cái em nói bà này bà làm thiệt sao trời. Cảm giác giờ muốn tìm lại thì đúng đó, cảm giác khó tả lắm. Tim em rung lên hết lại là chưa. Bây giờ em có muốn tìm lại cái cảm giác đó không? Giờ này em xê cái ghế vô được không? Em kéo cái ghế của em á, em kéo cái ghế của em sát vô. Rồi, làm ghế đá đó, làm ghế đá đó. Rồi, anh còn nợ em công viên ghế đá. Ghế đá lá đồ chiều mưa. Chắc là hôn má thôi. Không được. Rồi cổ vũ cái bà Cân ơi. Wow. Rồi hai đứa lấy nhau bao lâu? Dạ 6 tháng ạ. Mới 6 tháng nè. Dạ. Vậy thì cưới nhau về rồi có những cái tật xấu gì nó lòi ra không? Anh nhìn vô chồng em, anh chỉ thấy chồng em là khá là đẹp trai, sạch sẽ. Nhưng mà thật ra không phải vậy. Tại vì dơ đúng không? Dạ, đồ của ổng á, thì ổng để là bình thường. Trước khi mà em cho ổng mặc đồ em á, thì là một tuần ổng giặt đồ một lần. Sau đó thì tại em mặc đồ như con trai vậy đó, nên là áo thun rộng thì quần sọt ngắn như con trai, nên là sau khi mà ổng thấy là ổng mặc vừa đồ em đó, thế là cứ cái thùng đồ là nó tăng lên 2 tuần giặt lần, ở dơ. Tức là ở dơ. Đúng rồi. Hồi nãy em có nói với chi tiết là ổng lấy đồ ổng mặc á, là lấy đồ em hay lấy đồ của ổng? Ổng mặc hết đồ ổng xong rồi ổng lấy tiếp đồ em ổng mặc. Chắc không? Sao hai vợ chồng giống như hai anh em vậy ta? Không có lý do gì em lấy đồ của vợ mà? Tại vì em đụng được cái quần hoặc cái áo gì đó là em mặc. Quần hồng cũng mặc, quần cam cũng mặc, quần vàng cũng mặc. Mà quần nó có nhiều loại quần, đúng không? Mà quần đùi là quần bé không? Quần đùi là chủ yếu. Rồi, còn gì nữa không? Nhây cực kỳ nhây luôn. Ví dụ nhây chuyện gì? Kiểu như là ổng biết cái gì mà em ghét á là ổng càng làm cho em ghét thêm. Dạo này không biết
tin tâm hồn yếu đuối kiểu gì á lại đi coi phim Hàn Quốc, nghe nhạc Hàn Quốc. Em nói là bớt bớt rồi nha, coi nữa tôi đập máy đó. Không đâu, vẫn ngồi coi và vẫn chăm chú coi. Biết em ghét mà cố tình chọc sực em. Thôi bây giờ tới em đó. Dạ. Vợ em có tật xấu gì không em? Bạo lực. Thì vợ em ở Bình Định, như nó lây cái giống ngay Tây Sơn Bình Định luôn. Em có bị bụp nhiều lần không? Như cơm bữa. Cái lần mà nặng nhất đó là như thế nào? Bị ký vô đầu. Tại vì trước đó là em kêu ông giặt đồ đi, thì cũng là 2 tuần chưa giặt rồi đó. Ông ngồi ông cầm lên ông giặt từ trưa cho tới từ sáng tới trưa. Lúc em đi làm về xong em thấy là việc giặt cũng chưa xong. Ngồi coi, bật chương trình Vợ Chồng Son ra coi. Ông ngồi ông coi luôn vậy đó. Cái em ghét đi ngang qua em đá đít một phát. Em lại em đá đít thêm một phát nữa. Em đá cho tới chắc cũng mòn đít rồi mà cứ ngồi coi vậy đó. Không hiểu nổi. Ôi như vậy Vợ Chồng Son có lỗi quá. Ông coi chắc đăng view cũng khá nhiều luôn. Không cày vậy đó. Ủa, tại sao em lại không coi chương trình khác? Bạn muốn hẹn hò mẹ chồng nàng dâu, tại sao em lại chọn coi Vợ Chồng Son? Bây giờ mà hẹn hò nữa là thôi, là không có nhà để ở. Tuổi theo còn hẹn hò đó, không có nhà để ở, đúng không? Còn gì nữa? Tiết kiệm quá mức. Ở lúc đó em đi chơi với vợ em, thì hai đứa có vào cửa hàng mua một chai nước suối. Thế là anh ơi đừng có mua chai này, qua bên kia nó giảm giá, hình như lúc đó là có 6.000, 6.500, bên kia bán có 6.000 anh. Xong rồi cái thôi mình mua ở đây luôn đi. Không, qua bên kia phải đi bằng 3 cây số gì đó. Trời nó mua được chai nước suối. Em ơi, nó tốn tiền xăng 1.500 đó em. Chuyện này nữa vui lắm anh. Cái đợt đó là em đi Singapore về, xong cái ổng mới ra sân bay, ổng đón em. Đợt đó là 20 tháng 10. Cái em ra thấy ổng em thấy vui rồi, mà em nhìn thấy bó bông là bắt đầu là trên suốt quãng đường thôi là em đọc nguyên một bài diễn văn luôn. Em kêu em nhìn bó bông em nói nè, anh nghĩ sao mua bó bông 30.000, bó bông 30.000 xấu quắc gì cũng mua. Biết vậy để từ ai bắt mua bữa nay mà sao cứ mua hoài vậy, muốn tốn tiền muốn bạc không thôi, xấu quắc gì người ta bán 10.000 tôi cũng thèm mua nữa. Em đọc suốt quãng đường một cái bài đó luôn. Xong em về ổng mới nói xấu rồi thôi vứt đi. Vậy tôi vứt vô trong sọt rác ngay bên cạnh ổng luôn. Ngay tới bữa sau ổng mới đem một bó bông qua chỗ công ty của em, ổng kêu em xuống. Cái em xuống em thấy cái em nói bông, em thấy bông đẹp lắm, em khoái lắm. Em nói bông hỏi không mua nhiều, khai thiệt định mua bao nhiêu. Cái ổng đâu muốn mua nhiêu đâu, ông kêu anh tự bó. Nhưng mà tới giờ em vẫn không tin là ông tự bó, nhưng mà ông vẫn khẳng định là ông tự bó. Em nói thiệt cái đó là em tự bó em mua. Em mua. Đã thấy chưa? Bây giờ mới lộ luôn. Thôi đừng đánh em, đừng đánh. Rồi bây giờ em mong muốn vợ mình thay đổi điều gì? Dạ thì bớt nóng tính lại. Cãi nhau nóng tính là cầm gì là chọi cái đó. Trời ơi, vậy ba tiết kiệm để mua đồ ba chọi. Như không à, không mà nó ra được gì. Còn em, Lệ Chi, em muốn ông xã em thay đổi điều gì? Ổng thì nói chung là em thấy là chồng em là khá là hoàn hảo, trừ những cái điều em đã kể rồi. Thì em muốn là ổng thay đổi là đừng có chọc sực em. Chọc Vậy. gì? Đừng chọc Tức giận. em. Tức hả? Vậy thôi, tính em cũng dễ chịu, nên là đừng có chọc tức em. Trời ơi, hai đứa lấy nhau mới có 6 tháng phải không? Dạ. Rồi tính chừng nào có con? Dạ chắc là 2020. Còn lâu. Dạ thì em tính học cao hơn nữa để kinh tế nó vững vàng tí để lo cho con. Thì cũng tùy theo cái điều kiện của mình. Nó nhiều khi là tính trời mình tính đôi bằng trời tính, nhiều khi tối nay về ấy xong rồi mời biết 2 tuần sau biết có bầu. Em hạnh phúc. Vui tươi mỗi ngày. Em chỉ xứng đáng với những việc tay chân thôi. Còn đầu óc thì em không có. Dạ em bực không. Và bây giờ xin mời quý vị dành một tràng pháo tay nữa để cùng gặp gỡ cặp vợ chồng tiếp theo. Cặp vợ chồng này thấy vui nè, mỹ mãn nè. Đó. Dạ chào anh Quốc Thuận, chị Hồng Vân và quý vị khán giả.
Rồi em ơi, quý anh em là gì? Năm nay được bao nhiêu tuổi? Dạ, em tên là Tín, Đặng Thương Tín. Năm nay em 29 tuổi. Còn công việc em hiện tại là gì? Dạ, hiện nay em là nhà kinh doanh. Thì em kinh doanh mỹ phẩm, thực phẩm chức năng. Rồi mời em, tên. Dạ, em tên là Phạm Châu Phương Thảo. Năm nay em 27 tuổi. Công việc của em hiện tại là gì? Dạ, công việc trước đây của em á là làm về quản lý một cái chung cư. Và sau đó thì em cũng mới nghỉ việc trước Tết đây thôi để về hỗ trợ kinh doanh cùng với ông xã em. Hai bạn quen nhau trong trường hợp nào? Tình yêu hai bạn bắt đầu từ đâu? Ngày trước em là sinh viên thôi, cũng còn nợ môn vài môn học mà không dám mở miệng xin tiền ba mẹ, nên là đành phải là đi làm thêm. Thì coi ở trên mạng thì thấy công ty anh này thời đó là đang làm về cái chương trình mà tuyển busy tiệc, thì em thấy là trời làm có 2-3 tiếng mà tới 700-800 ngàn lận. Thì lúc đó em cũng rủ một em gái ruột của em để đi đến phỏng vấn cùng, chứ công việc đầu tiên đi mình sợ lắm. Rồi sau đó là chồng em phỏng vấn xong một hồi sau không nhận. Không nhận ai? Không nhận hai chị em luôn? Dạ. Tại sao vậy Tín? Dạ, tại vì tụi em là công ty khởi nghiệp trong lĩnh vực event. Một trong các việc đấy là cung cấp BG đi dự tiệc. Đấy cũng là lần đầu tiên em tuyển người. Xong em phỏng vấn hai chị em xong thì em thấy rằng là hai chị em nhà này là rất là thanh khiết. Em cảm thấy là nhưng mà cái nghề BG thì nó khá là, theo em được biết, nó khá là phức tạp. Cho nên là em quyết định không nhận hai chị em. Xong rồi là từ đó em cũng không có tuyển BG cho cái lĩnh vực đấy luôn. Là bỏ luôn? Dạ. Không nhận hai chị em. Dạ. Vậy thì làm sao hai người gặp nhau? Dạ, nó còn đường dài nữa. Sau đấy trong khoảng 1 tháng rưỡi liên tục từ ngày em gặp vợ em là em cảm thấy đây là tình yêu sét đánh của mình. Một cái người mà xinh đẹp, thuần khiết. Em nói suốt ngày em cứ nhảy đỏng lên các bạn trong công ty của em là cô gái này mình mến mộ cô ấy quá. Sau đấy là em mời vợ em về làm công ty em luôn. Chuyện tình giữa sếp và nhân viên nó bắt đầu như thế nào? Dạ, thời điểm đó em cũng rất là quyết liệt trong việc kinh doanh của mình. Tại vì khởi nghiệp mà, em rất là tỉ mỉ trong việc quản trị các công việc của công ty. Em có giao cho các bạn bán hàng viết bài và trong đó có vợ của em. Vợ em viết xong gửi bài viết cho em thì em nói rằng là bài viết của em thì chỉ đáng giá là 3 điểm thôi. Em chỉ xứng đáng với những việc tay chân thôi. Còn đầu óc thì em không có. Lúc đó em như thế nào? Dạ, em bực bụng. Trời ơi, mạnh hơn đó. Dạ, rất mạnh, rất đau và rất quê. Mà lúc đó có đông người không? Lúc đó có đông người không? Dạ, tất cả mọi người, hầu như tất cả mọi người trong công ty. Tức là em không thể nào lường trước được cái sự việc là em bị tắt đúng không? Dạ, đúng rồi. Rồi em hối hận không? Dạ không, tại hầu như là em nhớ là tối hôm đó anh có về anh gọi cho em thì anh nói là em xin lỗi anh đi. Xong em cũng nói anh cũng phải xin lỗi em đi. Em nói là nghĩ sao anh, bài viết của em á, thì là đội marketing á, thì nói là chị viết hay quá, mới có 1-2 ngày thôi mà hơn 1000 lượt xem đọc qua bài viết rồi. Còn trong khi ông này còn ông này thì ông kêu là mà ông nói mạnh mẽ lắm, bài viết chị đây 3 điểm thôi. Em thì muốn nghĩ ảnh thì cũng muốn đuổi. Cũng cộng hưởng ghê. Dạ, cộng hưởng lắm. Thì khoảng 2-3 tháng sau thì em lại có công việc mới ở quận 7. Và em tiếp tục công việc thì là 1 năm sau thấy cuộc gọi của anh Tính. Là lúc đó em còn ghi là sếp Tính. Và gọi cái em còn lưỡng lự là có nên bắt hay không nữa kìa. Em nói trời ơi, nay cha nội đi gọi làm gì đây. Xong rồi em cũng nghe, em nghe xong rồi cái hai người mới hẹn đi cà phê. Ủa vậy hả? Sao lãng nhách vậy? Lý do gì mà 1 năm sau em mới điện thoại lại cho bạn? Có lý do. Dạ, trong giai đoạn đấy là em theo đuổi vợ em hoài mà không có được. Sau đấy là em mới buồn quá rồi em cũng kiểu như là em cũng lên mạng rồi chat chít. Rồi trong đó em cũng quen một bạn nữ, là tụi em quen với nhau được 1 năm. Dạ đó, sau 1 năm thì em chia tay được vài tháng. Sau đó là em trong thời gian đấy cái nỗi niềm nhớ nhung về vợ của em hiện tại vẫn còn. Một ngày đẹp trời nữa là nó bung ra, chịu hết nổi rồi. Thì em gọi điện cho vợ em. Trời ơi, tụi em lấy nhau bao lâu rồi? Dạ. Được khoảng 8 tháng rồi. Rồi về ở với nhau, nó tật xấu gì nó lòi ra? Vỡ mộng thì không có vài vỡ mộng. Chỉ là thấy bất ngờ thôi, là ông xã em quá kỹ tính, sạch sẽ. Và em có đặt biệt danh cho ông xã em là người đàn ông vô trùng. Vô trùng. Dạ sao? Dạ, tại vì là ảnh hỏi một cái là phải rửa tay. Và ở trên nhà em là xung quanh nhà là phải có xà bông Playboy á, khắp nhà luôn.
làm gì xong là cũng phải rửa tay, cầm điện thoại xong là phải rửa tay thì mới được đụng lên má anh. Tại vì em chơi nhiều khi em giỡn, em hay sờ sờ má như vậy nè. Ngày trước quen nhau, yêu nhau thì em sờ bình thường, nhưng mà sau này thì cầm điện thoại sờ. Rửa tay chưa? Vậy là em bị gọi là cái hội chứng sợ bẩn á, đúng không? Dạ. Chị cũng có biết một vài người như vậy á, họ sợ lắm, họ nhìn đâu cũng thấy vi trùng hết đó. Rồi nếu vậy thì khi mà hai vợ chồng đi du lịch mà vô khách sạn thì cái nguyên tắc đầu tiên của em là sao? Thường em sẽ chọn những khách sạn mà nó nhìn sạch sẽ, phải kiểu như nó cao cấp á, để mà em tới đó cho nó sạch sẽ. Rồi em cũng mang phòng chai xà bông Lifebuoy nữa. Dạ. Rồi có câu chuyện nào về những chuyến đi du lịch mà lỡ quên đi cái chai xà bông? Cách đây hồi mùng 4 Tết thôi là tụi em trước đó Tết là hai vợ chồng quyết định đi Đà Lạt chơi, mà vì book phòng cũng cận quá thì lên booking á, thì là chọn cái phòng giá, em thấy cái giá đó rất là cao, 1,7 triệu một phòng, nhìn chụp hình rất là đẹp, nhưng mà khi đến nơi thì trời ơi cái phòng nhìn nó rất là bệ rạc. Và sau đó thì hai vợ chồng vào đó được một xíu thì tối ngủ, thì trước khi ngủ thì chồng em có nói là em ơi, cái khách sạn này dơ quá, tối nay em đừng làm gì anh nha. Trời. Em đứng vậy được không anh? Trời ơi, trời ơi, tôi chưa rửa tay. Ra. Tiến ơi, có thiệt không Tiến? Dạ. Có nghĩa là em ở trên đó mấy ngày? Dạ, thật ra tụi em book tới 2 ngày, nhưng mà vì dơ quá 3 giờ chiều ngày hôm sau là về liền, không ở thêm một ngày nào nữa, bỏ luôn. Rồi còn câu chuyện nào nữa không? Dạ, và sau đó là thêm em phát hiện thêm là ngoài sạch ra thì là còn thêm một cái nữa là rất là phải ngăn nắp đến nỗi tại vì bây giờ tụi em dời cái văn phòng của tụi em về nhà luôn rồi, nhà riêng của hai người để làm công ty luôn, thì là ảnh cứ đi vòng vòng, ảnh cứ thấy nhân viên mà để cái đồ đó ở đâu lâu quá là ảnh lấy anh giục giùm người ta luôn. Tính ra thì em có khi nào mà em ngứa mắt mà em ngứa tay mà em giục lộn một cái món quà kỷ niệm của một ai đó không? Dạ có, nó cũng nặng lắm. Đầu tiên trước khi em kể này là em xin lỗi những cái người thân, những bằng hữu đã ký tặng em trong cái đám cưới của em. Nhà hàng có chuẩn bị cho bọn em một cái khung để mà người ta ký tặng á. Dạ, sau đám cưới em đoán là vợ em không bao giờ đụng tới cái đó, em mang em vứt luôn. Em vứt luôn, xong cái về vợ em hỏi cái đó đâu, cái xong vợ em khóc quá trời. Em chỉ khóc thôi hả, chứ em không có phản ứng gì sao? Dạ thì em khóc, em cũng giải thích cho chồng em nghe. Chứ bây giờ tại vì cái đó cũng đã, tại vì ông xã em giục khi nào em không biết nữa, chứ nếu mà em biết em cũng sẽ chạy đi em tìm để em lấy về. Nhưng mà còn cái nào nữa không? Còn cái nào nặng đô nào nặng đô dạ, nữa và không? sau đó là thêm mới đây nữa là giục cái cuốn lịch để bàn mà có in hình cưới của vợ chồng lên đó luôn. Xong cái em dở em hết hồn luôn. Em kêu ủa, cái này sao nó nằm ngoài bãi rác? Em điên lên. Xong em về em sẽ lẳng lặng, anh đang ngồi bàn làm việc, em lẳng lặng em để cuốn sổ và em nhắn tin đây là lần thứ 2 và muốn là lần cuối cùng anh giục những cái món đồ của Trung, và đây thì em sẽ liệt vào cái danh sách là không chấp nhận được. Dạ. Rồi Tín. Tính vợ em có tật xấu gì không? Thảo. Dạ, vợ em thì từ nhỏ thì đã được đi lụm banh tennis, đi cùng với ba để lụm banh tennis, cho nên là vợ em có vóc dáng cũng khỏe khoắn. Nhưng mà vợ em thì hay đau gói, kiểu như là bị cái gì em nhỉ? Viêm khớp dạng thấp á, cho nên là em thì là người sống với tầm nhìn xa. Em nói vợ em là hãy đi tập thể dục đi, và em thì đã tiết tiền một lần là vì mua cho vợ mấy năm tập thể dục mà vợ mới đi được có mấy ngày à. Tại vì vợ em là lười tập thể dục, tại vì vợ em ham ngủ nướng. Dạ. Còn một điểm nữa là không có ngăn nắp, có là quần áo là trong cái tủ đồ là nó kiểu như gần như đống rác á. Dạ. Nhưng mà thật ra em cũng quan sát bản thân là cái này là mình phải bù trừ với nhau. Khi quan sát được vợ em như vậy, em quan sát lại em là có thể là quá khắt khe với bản thân mình, hãy thả lỏng mình ra một chút. Dạ, đã cho nó nhẹ nhàng hơn. Thảo, em mong muốn Tiến thay đổi điều gì? Em thấy những cái tật xấu đó của chồng em thật ra nó cũng tốt chứ không phải là xấu gì. Nếu như mà mình không thay đổi được người khác thì mình cũng phải thay đổi
chính mình. Để hòa nhập. Dạ, để hòa nhập. Và thật ra là cái thay đổi đó là theo cái hướng tốt chứ không phải là hướng xấu, nên thực ra là cũng không có gì là Mà dạo này còn dục đồ nữa không? Dạ thì dục thì em biết là chắc sau này vẫn còn á. Là thói quen rồi, tức là Dạ, giống như nhìn cái gì bừa bộn là không chịu được. Nó bị sai cái quỹ đạo một cái là phải dục. Dạ đúng rồi đó. Còn Tiến thì mong muốn Thảo thay đổi điều gì? Nếu mà có thay đổi gì thì dạ thì chắc là em chỉ hy vọng vợ em có thể yêu thương mình nhiều hơn bằng cách là rèn luyện tập thể dục. Tại vì khi vợ tập thể dục nhiều, vợ khỏe, vợ sống với em lâu hơn và chăm sóc em nhiều hơn. Dữ dội không? Ôi dễ thương, dễ sợ luôn á. Thôi, chúc cho hai vợ chồng luôn luôn vui tươi, đáng yêu, dí dỏm và duyên dáng như thế này mãi mãi. Cảm ơn anh chị. Cảm ơn anh chị. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có 4 phần quà như sau. Trước tiên đó chính là 1 năm sử dụng sản phẩm dầu nành cao cấp của công ty dầu thực vật Tường An. Dầu nành đầu tiên tại Việt Nam từ năm 1992, được chiết xuất từ 100% đậu nành nguyên chất tự nhiên, cho các món ăn thơm ngon tinh tế, yêu thương gửi trọn. Món quà thứ hai đó chính là một phiếu mua hàng điện tử tại siêu thị nội thất và trang trí UMA trị giá 2 triệu đồng. Chất lượng thiết kế Thụy Điển dành cho ngôi nhà Việt với phương châm biến ngôi nhà thành tổ ấm. Và món quà thứ ba đó chính là một voucher giày và túi xách tại hệ thống Vascara trị giá 2 triệu đồng. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi nồi và kèm theo một cặp vé xem phim Hạ Cuối Tình Đầu có sự xuất hiện của chị Hồng Vân, được công chiếu trên các rạp toàn quốc kể từ ngày 13 tháng 4. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Mời các bạn đâu lưng lại và nghe kỹ câu hỏi của tôi nha. Hai vợ chồng bạn thích ăn món hải sản nào nhất? Yeah. Hai vợ chồng Hương Tím thích ăn món gì nhất? Ốc, tôm, mực, cua. Trời ơi! Hai vợ chồng Lệ Chi thích con gì? Con cua. Cua luộc. Rồi, vợ chồng bạn thích màu gì? Chọn đi. Màu vàng. Còn em. Dạ màu xanh. Màu xanh. Rồi Thuận màu hồng. Thuận với chị Vân mở trước. Mời quý dân giả đếm nào. 1, 2, 3. Wow. Và bây giờ mời hai cặp vợ chồng chuẩn bị mở ra nha. Đếm nào. 1, 2, 3. Tay lên đây. Chúc mừng cặp vợ chồng của Chí Thanh đã nhận được một phần quà, đó chính là 1 năm sử dụng dầu thực vật Tường An. Và chúc mừng cặp vợ chồng của Tiến đã may mắn nhận được một phần quà, đó chính là một phiếu mua hàng điện tử tại chuỗi siêu thị nội thất và trang trí UMA trị giá 2 triệu đồng. Như vậy, khán giả xem chương trình tuần này chúng ta sẽ có cơ hội nhận được một phần quà, đó chính là một voucher giày và túi xách tại hệ thống Vascara trị giá 2 triệu đồng. Tuy nhiên, để nhận được phần quà này chúng ta phải trả lời được câu hỏi của chị Hồng Vân nêu ra. Và cặp vợ chồng thứ nhất nhìn thấy nhau lần đầu tiên ở đâu? A. Sân bóng đá. B. Quán cà phê. Và C là trường đại học. Quá đơn giản phải không nào? Tôi trả lời một cái một là xong ngay. Câu thứ hai nối tiếp luôn. Ừ. Có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Và kính thưa quý vị, hãy nhanh tay gửi câu trả lời về cho chương trình, biết đâu chừng bạn sẽ là người may mắn nhận được phần quà của chương trình Vợ Chồng Son tuần này. Đến đây thời lượng dành cho chương trình Vợ Chồng Son chúng tôi xin nói lời tạm biệt. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son. Alo, em có nhà không? Dạ có, em đang ở nhà anh. Em nói với người yêu của em, nó chết là anh giờ sao đây? Bạn trai em tới tìm em. Tôi dần xa xa đây, em đi bộ lại. Và em hơi bầm sao chị? Không giấu dấu vết được. 4 giờ sáng lại đi thì được thì đi. Con nhỏ này nó quá chảnh đi. Nhưng
sao mày quen ai mà nhìn Nikolai nhìn nhỏ hơn mày nữa gì Như. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trong chương trình Vợ chồng son trên kênh HTV7.